ra chúng ta còn rất nhiều những vịt khác. Chúng ta còn những vịt ôm xấu, vịt nấu chao, vịt để bắt và vịt quay, vịt nướng. Chúng ta có thể mở quán kinh doanh. Món này đang được giảng dạy tại Rosa. Để biết chi tiết thì các bạn có thể liên hệ với trung tâm dạy nghề Rosa. Xin chào các bạn, chúc các bạn thành công.